Hello anh em, chào mừng anh em quay lại với series Final Fantasy 7 Remake của Maximon. Ở tập trước, Shinra đã triển khai chiến dịch nhổ cỏ tận gốc đội Avalanche, và dường như chúng đã thành công trong việc đè bẹp tinh thần của họ, bao gồm cả Barret và Tifa. Liệu họ có thể đứng vững trên đôi chân của mình để tiếp tục đấu tranh hay không? Anh em hãy bật phụ đề lên và cùng theo dõi với Maximon nhé. Lúc này, bộ ba Cloud, Tifa và anh ba béo đã tới nhà của bà Elmyra. Vốn là một người cục cằn thô lỗ, anh ba xông vào nhà náo loạn để tìm bé Marlene. Vì thế, anh bị bà Elmyra nạt cho một tăng. Cô bé con đã phải trải qua một ngày quá kinh hoàng rồi. Lúc này, điều nó cần là một giấc ngủ thật ngon. Bà cho phép cả ba hãy thật nhẹ nhàng lên gác thăm cô bé. Barret vô cùng hạnh phúc khi được tận mắt nhìn thấy bé Marlene đang hồn nhiên say ngủ. Nhưng không may mắn như anh ba, bà Elmyra không thể nào ngừng lo sợ khi nghĩ tới việc Aerith đã bị Shinra bắt đi. Tuy nhiên, bà lại nói rằng đây chỉ là vấn đề thời gian, bởi vì Aerith rồi cũng sẽ phải quay về nơi đó. Bà chỉ muốn ích kỷ để giữ đứa con gái đáng thương ở bên mình càng lâu càng tốt mà thôi. Biết rằng có rất nhiều uẩn khúc trong quá khứ của Aerith, Cloud đi thẳng vào vấn đề. Anh hỏi bà mẹ tội nghiệp lý do Aerith được gọi là một Ancient. Bà Elmyra chỉ biết thở dài. Bà hiểu rằng con gái mình chắc hẳn vô cùng tin tưởng những người bạn này, và quyết định nói ra bí mật quan trọng đó. Đúng vậy, Aerith chính là một Ancient, và còn là Ancient cuối cùng trên hành tinh này. 15 năm trước, chồng của bà Elmyra tàu quân cho Shinra và tham gia cuộc chiến vô thai. Khi nhận được thư báo rằng chồng mình sẽ trở về, ngày nào cô vợ trẻ cũng đến ga xe lửa số 5 và chờ đợi cho đến chuyến xe cuối cùng. Và rồi, cuộc gặp mặt định mệnh đã xảy ra. Khi vẫn đang chờ đợi chồng mình tại nhà ga, Elmyra vô tình gặp hai mẹ con Aerith. Mẹ của Aerith, bà Epona, lúc ấy đang bị thương rất nặng. Còn cô bé Aerith 7 tuổi chỉ biết nhìn bà với đôi mắt lo lắng và bất lực. Khi nhìn thấy Elmyra, Epona cố dùng chút hơi sức còn lại để nói ra lời chăn chối của mình. Cô cầu xin Elmyra hãy đưa Aerith đến một nơi an toàn. Rồi cô ta chút hơi thở cuối cùng, để lại bé Aerith đau đớn khóc thương bên xác người mẹ quá cố. Elmyra chỉ là một bà nội trợ cô đơn vì nhớ chồng. Vì thế, bà nghĩ rằng nơi an toàn nhất cho Aerith chính là sống cùng với bà. Cô bé tinh nghịch nhanh chóng thích nghi với cuộc sống mới. Cái miệng xinh xắn ấy không bao giờ ngừng nghỉ, và luôn kể cho Elmyra nghe những câu chuyện kỳ lạ như cổ tích. Ban đầu, Elmyra chỉ xem đó là những sản phẩm từ trí tưởng tượng phong phú của Aerith. Cho đến một ngày, con bé bỗng nhiên bước đến động viên bà. Nó mong bà đừng quá đau buồn vì người đàn ông bà vô cùng yêu quý đã chết. Rồi vài ngày sau đó, bà thật sự nhận được thư báo tử của người chồng thân yêu. Từ đó, Elmyra tin rằng Aerith là một cô bé vô cùng đặc biệt. Và một ngày kia, một gã thất bỗng ghé thăm ngôi nhà yên bình này. Gã đó chính là Shun, và bé Aerith vô cùng sợ hãi khi nhận ra hắn. Gã tự giới thiệu bản thân và cho Elmyra biết rằng Aerith chính là Ancient cuối cùng. Hàng ngàn năm trước, có một chủng tộc sinh sống trên hành tinh này được gọi là Secha. Tộc Secha có thói quen sống du mục này đây mai đó. Ngoài ra, họ có khả năng nghe được tiếng nói của hành tinh và giao tiếp với nó. Vì thế, họ còn được xem là những phượt thủ có phép thuật. Đến một ngày, cả dân tộc chia thành hai nhóm riêng biệt. Một số người vì đã chán ngấy cảnh lang thang không nhà cửa, cho nên họ quyết định chấm dứt kiểu sống này. Họ từ bỏ những chuyến phiêu du khám phá thế giới để an cư lập nghiệp. Và thế là nhóm người Secha tiếp tục việc du ngoạn và hòa mình với thiên nhiên được gọi là Ancient. Còn nhóm người sớm từ bỏ cuộc chơi, từ bỏ sự kết nối với Mako của mình để trở thành những human ngày nay. Bên cạnh đó, truyền thuyết nói rằng chỉ có các Ancient huyền thoại mới biết được địa điểm của vùng đất hứa Promised Land, một vùng đất phép mau tràn đầy hạnh phúc và dồi dào Mako. Và thế là, với tham vọng mãi mãi giữ được địa vị của mình trên đỉnh của xã hội, tập đoàn Shinra dốc hết tài nguyên và nhân lực vào việc truy tìm các Ancient còn sống sót cuối cùng, nhằm chiếm lấy mỏ Mako vô tận kia. Ước mơ lớn nhất của chủ tịch Shinra chính là xây dựng nên một thành phố mới tại vùng đất hứa, và tên của thành phố lịch sử đó sẽ là New Midgar. Hai mẹ con Aerith chính là những Ancient cuối cùng. Epona đã liều mạng trốn ở cơ sở thí nghiệm của Shinra. Sau đó,
họ tình cờ gặp được Elmira. Nhưng vết thương từ cuộc trốn chạy và những thí nghiệm ép buộc từ Shinra đã vắt kỳ sinh mạng của người mẹ dũng cảm. Lúc này, Elmira hiểu rằng những câu chuyện kỳ lạ cũng như lời dự báo về cái chết của chồng ba của bé Aerith chính là những gì cô bé nghe được từ má cô, từ giọng nói của hành tinh này. Cho nên bà không thể nghi ngờ những lời nói của gã Sean. Tuy nhiên, chuyên viên thăm của Sean lúc này chỉ để chào hỏi và xác minh tình trạng của Aerith. Vả lại, rút kinh nghiệm từ cái chết của Ifona, Shinra biết rằng những thí nghiệm tìm kiếm vùng đất hứa cần phải có sự hợp tác tình nguyện từ cô bé. Ngoài ra, cuộc chiến với Utai cũng đã phát kỳ nguồn tài lực của Shinra. Cho nên, chúng tạm thời để cho Aerith tự do cho đến khi cô sẵn sàng. Vì thế, sự hỗn loạn vừa rồi chính là cơ hội vàng Sean đã phải chờ đợi suốt 15 năm qua mới có được. Bởi vì Aerith là vô giá trong mắt Shinra. Và Elmira tự chứng em bản thân rằng bọn chúng sẽ đối xử với cô như một vị khách quý. Và sau khi xong việc, Shinra sẽ thả đứa con gái yêu quý của bà sớm thôi. Nhưng Cloud thì không nghĩ như vậy. Anh quá quen thuộc với cách làm việc của Shinra. Không đời nào bọn chúng đồng ý thả Aerith. Tuy nhiên, đối với Elmira, Aerith là lẽ sống duy nhất của bà. Mất đi người chồng yêu quý, bà sợ rằng mình sẽ không thể chịu đựng nổi nếu như có chuyện gì xảy ra với cô. Sợ rằng Cloud sẽ làm những việc dại dột gây nguy hiểm cho con gái. Elmira van xin anh, hãy quên chuyện này đi và đừng làm gì cả. Tifa hiểu nỗi lòng khó xử của người mẹ đáng thương. Cô thuyết phục Cloud quay về khu vực số 7 để dọn dẹp bãi chiến trường. Biết đâu, họ sẽ tìm được những người sống sót khác. Không còn lựa chọn nào, cả ba đành quay trở về khu vực 7 đổ nát. Seven Heaven bây giờ đã thăng thiên. Khi nhìn thấy mái ấm của mình tan nát như thế này, sự đau buồn và tuyệt vọng đã xuất hiện trên khuôn mặt Barret và Tifa trong phút chốc. Như bé Marlin từng nói, nơi này chứa đựng vô số những kỷ niệm vô giá của họ và những người đồng đội khác với nhau. Nhưng giờ đây, hơn một nửa các thành viên đã rời khỏi thế gian này. Tình cờ, họ tìm thấy một chú mèo. Đó chính là một trong những con mèo của Wedge. Nuôi hy vọng rằng chàng bé vẫn còn sống. Cả ba đi theo hoàng thượng đến chỗ chủ nhân của nó. Tuy nhiên, khi vừa đến nơi, họ bị rơi xuống tầng hầm bí mật Shinra che giấu ngay bên dưới khu vực số 7. Đây là một khu thí nghiệm bí mật chuyên tạo ra các sinh vật quái dị. Đây cũng chính là lý do khu chuột trước đây thường xuyên xuất hiện quái vật đe dọa người dân. Cả ba lại mất nhau sau cú ngã. Barret có chung ý tưởng với Tifa rằng họ sẽ sớm tìm thấy nhau trên đường quay về chỗ Wedge. Nhưng dưới này đầy rẫy các thí nghiệm thất bại mà Shinra vứt bỏ, và bọn chúng vô cùng khát máu. Trong lúc hỗn chiến, Cloud đi theo các vết đạn của anh ba béo và kịp thời đến viện trợ. About time, Merc. You're up. Late to the party and you giving me orders? Sau đó, cả nhóm phát hiện ra một khu vực khác đang thí nghiệm trên cơ thể con người. Tuy nhiên, cảnh tượng này có vẻ rất quen thuộc với Cloud. Nhưng họ không có cơ hội tìm hiểu sâu hơn những hoạt động vô nhân đạo này của Shinra. Bởi vì lũ hồn ma bí ẩn lại xuất hiện và cuốn trôi cả 4 người về lại mặt đất. Anh ba vác người đồng chí đang bị thương về một nơi an toàn hơn. Bỗng anh ba nghĩ vu vơ rằng nếu như Wedge may mắn còn sống, biết đâu Jesse và Big cũng như vậy. Chỉ có Tifa và Cloud mới biết về số phận đau thương của hai người đồng đội. Và họ buộc phải dập tắt niềm hy vọng của Barret trước khi anh trở nên quá phấn khích. Tifa an ủi anh ba bằng những lời của Aerith rằng họ đã quay trở về với hành tinh. Không còn nơi nào để trú ẩn, bộ ba đành phải làm phiền Elmira một lần nữa. Bởi vì Wedge cần phải được chăm sóc và điều trị tận tình. Hơn nữa, với những chứng cứ chứng minh rằng Shinra đang thực hiện những thí nghiệm vô nhân đạo lên con người, Cloud thuyết phục Elmira hãy để cho anh đi cứu Aerith. Bởi vì khả năng rất cao, cô ta sẽ phải chịu số phận tương tự như các thí nghiệm xấu số đang nằm bất động bên dưới khu vực số 7. Đây cũng là lần đầu tiên Cloud trở nên khẩn trương như thế này. Đứng trước quyết định khó khăn này, Elmira cần một ít thời gian để suy nghĩ. Bà cũng khuyên mọi người nên tranh thủ nghỉ ngơi. Họ đã trải qua một ngày rất dài rồi. Nhưng
không một ai trong số họ có thể yên giấc sau những biến cố vừa xảy ra. Cloud nghe thấy tiếng bước chân của Tifa, rồi anh theo sau cô ra bên ngoài đồi hoa. Nhưng Tifa lại mở đầu màn tâm sự bằng việc nhắc đến bông hoa Cloud đã tặng cho cô. Từ khi đến nơi này, cô lập tức hiểu rằng Cloud nhận đóa hoa kia từ Aerith. Chàng Cloud ngáo ngơ liền hiểu ra ẩn ý từ câu nói của Tifa, và việc đó khiến anh vô cùng bối rối. Vốn dĩ anh chỉ làm theo lời khuyên của Aerith thôi mà. Con gái đúng là một sinh vật phức tạp. Tuy nhiên, đây chỉ là một trong những cảm xúc đang bị đè nén và vô cùng hỗn loạn của Tifa. Khi nhận được đóa hoa, cô đã vô cùng vui mừng. Với cô, nó tượng trưng cho sự trùng phùng của cô và Cloud sau 7 năm dài xa cách. Vì thế, cô nâng niu và chăm sóc nó bằng cả trái tim mình. Nhưng giờ đây, nó đã chết và bị chôn vùi dưới đống gạch vụn, cũng như quán bar, như mái ấm của tất cả mọi người và rất nhiều thứ khác. Shinra lại nhẫn tâm cướp đi tất cả mọi thứ quan trọng của cô và Cloud một lần nữa. Cô đã cố kìm nén cảm xúc đau thương cho đến tận lúc này, nhưng cô không thể cố chịu đựng thêm được nữa. Nỗi đau trào ra theo những giọt nước mắt hiếm hoi của cô gái mạnh mẽ, và Tifa chỉ biết gục vào người Cloud mặt ốc, lắng nghe tiếng nức nở đau thương ngày một lớn dần của Tifa. Không hiểu sao, cảm xúc của Cloud cũng hỗn loạn theo. Từ lúc gặp lại cô đến giờ, Cloud chẳng khác gì một cái xác rỗng với đống ký ức rời rạc. Nhưng anh không thể phủ nhận rằng Tifa chiếm một vị trí rất quan trọng đối với anh. Và lần đầu tiên, anh hành động theo cảm xúc của mình. Cloud chủ động ôm chặt lấy Tifa, cứ như anh sợ rằng cô sẽ tan biến, cho đến khi cảm xúc xung động bên trong Tifa được giải tỏa, cô mới nhận ra Cloud ôm mình chặt đến nhường nào, và cái ôm vụng về đó làm cho cô đau. Lúc này, Cloud mới giật mình buông cô ra. Nếu Tifa không nói gì, dám cá rằng Cloud ngáo ngơ sẽ ôm cô nàng tới sáng. Đúng thật là không một trận sẽ khiến trái tim chúng ta cảm thấy nhẹ nhàng hơn. Và Tifa cũng vô cùng cảm kích Cloud, vì anh đã trở thành một điểm tựa cho cô lúc này. Nhưng Tifa không phải là người duy nhất cần tâm sự. Một lúc sau, Cloud gặp được Barret tại đồi hoa. Là một chiến binh, Cloud hiểu vì sao anh ba không ngủ được. Dù cho vẻ ngoài của anh vô cùng khô khan và thô lỗ, trái tim của Barret lại vô cùng tinh tế và mong manh. Dù luôn cố tỏ ra mình vẫn ổn, mỗi khi anh ba nhắm mắt, anh lại nhìn thấy những gương mặt thân quen của đội Avalanche. Những thành viên khác Cloud chưa từng gặp mặt. Mặc dù đang phải sống ở tầng đáy của xã hội, bọn họ vẫn lạc quan và hết lòng về lý tưởng bảo vệ hành tinh. Mặc dù họ đều hiểu rằng đến một ngày nào đó, chính họ sẽ phải hy sinh. Vì thế, khi anh nghĩ đến thảm họa xảy ra vừa rồi, anh ba chỉ có thể tự động viên bản thân rằng bọn họ sẽ ổn thôi. Họ đều mạnh mẽ và cứng đầu, giống như anh vậy. Và sau khi giải tỏa được những cảm xúc này với Cloud, anh nghĩ rằng anh đã có thể đánh một giấc thật ngon. Bên cạnh đó, thật bất ngờ khi người cuối cùng Cloud gặp được tại đồi hoa chính là Aerith. Cô nàng bảo rằng mình từng sống tại trụ sở của Shinra lúc nhỏ, vì thế cô sẽ không sao đâu. Nhưng khi biết được Cloud rất lo lắng cho mình, Aerith cảm thấy nửa vui nửa buồn. Cuộc đời của mỗi con người đều có giới hạn, vì thế Aerith luôn sống thật tự do theo cách mà cô muốn. Cô mong anh cũng sẽ như vậy, và cô thực sự rất vui khi được quen biết Cloud. Cô luôn trân trọng từng khoảnh khắc, từng kỷ niệm mà cả hai chia sẻ với nhau. Nhưng bởi vì thế, cô xin anh đừng bao giờ yêu cô. Dù cho anh có nghĩ rằng anh yêu cô, cảm xúc đó cũng không phải là thật đâu. Cloud cố nắm lấy tay của Aerith, nhưng anh không thể. Tuy nhiên, mặc kệ sự phủ vàng của Aerith, anh nhất định sẽ đến giải cứu cho cô, dù cho cô đang ở bất cứ nơi đâu. Đáp lại tình cảm chân thành đó của Cloud, Aerith chỉ có thể nói cảm ơn trước khi tan biến. That's what you want. Thank you. Và rồi, Cloud chợt tỉnh giấc. Hóa ra, cuộc trò chuyện vừa rồi chỉ là một giấc mơ. Sáng hôm sau, Elmira nói rằng bà vẫn chưa sẵn sàng để nói lời tạm biệt với Aerith như thế này. Vì thế, bà xin Cloud, Barret và Tifa hãy giải cứu con gái bà còn móng vuốt của Shinra. Dù được mẹ vợ cho phép, kế hoạch xâm nhập vào trụ sở Shinra lúc này thật sự rất khó.
Toàn thành phố đầy rẫy lính của Shinra và mọi phương tiện di chuyển ở tầng trên đều bị tạm ngưng. Người có mối quan hệ thân cận nhất với Shinra hiện giờ chỉ có Don Corneo. Sau vụ thảm họa đêm qua, người dân đã bắt đầu bàn tán về hầm chứa kho báu của lão dê sợm. Với số của cải đó, họ sẽ dư sức xây dựng lại những gì đã mất. Nhưng chiếc chìa khóa đã bị trộm, và người làm việc đó chỉ có thể là Angel of the Slum, Robin Hood của khu ô chuột. Trên đường tìm manh mối về người bí ẩn này, họ nghe được rằng không một bà tám nào ở khu ô chuột biết nhiều thông tin hơn Kyrie, cái loa phát thanh sóng của chợ xóm củi. Và không lâu sau đó, họ gặp lại ông thần tấu hề Johnny, thanh niên đẹp trai nhất vũ trụ, và xin Cloud hãy giúp hắn lấy lại số tiền vừa bị trộm. Vốn dĩ, xã hội dạo này loạn lạc quá, cho nên hắn định bỏ xứ đi phượt xa. Nhưng hiện giờ hắn bị móc sạch túi rồi, nên đành phải khóc lóc trước mặt đại ca Cloud và người đẹp Tifa. Và tình cờ thay, tên đạo trích đó lại là Kyrie. Johnny chỉ hướng cho cả nhóm tên chủ của cô ta để tra hỏi. Nhưng khi họ chạm mặt tại nhà thờ, cô nàng đạo trích lại tỏ ra vui mừng một cách kỳ lạ. Hóa ra, cô ta đang bị truy nã bởi lũ đàn em giang hồ của Corneo, vì việc cô lỡ tay thó mất chiếc chìa khóa căn hầm bí mật của lão. Để lấy lại số tiền của Johnny và cả chiếc chìa khóa, cả nhóm đồng ý giúp Kyrie dọn dẹp tụi giang hồ đang săn lùng cô. Không ngoài dự đoán, những tên tay sai khát máu nhất của Corneo đều xuất thân từ sàn đấu sinh tử của hắn. Mặc dù vậy, Cloud, Tifa và Barret vẫn chấp hết. Sau khi họ quay trở về báo tin mừng cho Kyrie, cô nhóc học được một bài học rằng chỉ nên ăn trộm đúng người và đúng thời điểm. Ngoài ra, nếu anh em nào nghĩ rằng Kyrie chính là Angel of the Slum thì đáng tiếc là sai rồi nhé. Thực ra, người đó chính là bà Mireille, bà ngoại của cô bé. Có thể nói, móc túi là người gia truyền của gia đình này rồi. Đồng thời, bà cũng chính là người đưa lời khuyên cho cả nhóm nên đi tìm Kyrie để hỏi thêm thông tin. Và như đã hứa, cô giao lại chiếc chìa khóa và ví tiền của Johnny. Mặc dù rất vui khi tìm lại được ví tiền, Johnny không quên thả mấy quả tính hết đát lần cuối. Hắn nói rằng hắn sẽ chấp nhận từ bỏ giấc mơ khám phá thế giới nếu như Tifa cầu xin hắn ở lại. Và dĩ nhiên, Tifa khéo léo động viên Johnny đi nhanh nhanh cái chân lên một chút để cô đỡ đau đầu. Sau đó, cả nhóm tiến vào bên trong địa bàn của Don Corneo. Tại đây, họ tình cờ gặp lại Leslie, nhưng bất ngờ là cô ta cũng đang đi tìm ông chủ của mình. Tuy nhiên, lần này không phải vì mệnh lệnh. Leslie muốn lợi dụng nhóm Avalanche để dọn đường giúp anh tiếp cận Don Corneo để trả thù riêng. Cloud tin rằng Leslie sẽ không lừa mình, vì thế cả nhóm đi theo hắn ta. Nhưng kỳ lạ thay, cách để lên được khu vực phía trên đó là phải chui xuống ống cống. Nhưng kế hoạch của Leslie sớm bị bại lộ khi một con quái vật cướp đi một vật quan trọng của anh. Leslie lừa mọi người rằng đó chính là chìa khóa để mở cánh cửa kế tiếp, nhưng thật ra đó là mặt dây chuyền của vị hôn thê của anh. Hóa ra Leslie đang muốn trả thù cho nàng, bởi vì khi nàng bị Don Corneo lựa chọn vào 6 tháng trước, không ai thấy nàng ta bước ra nữa. Sau khi khai ra lý do khiến anh lợi dụng đội Avalanche, Leslie tưởng đâu Cloud và mọi người sẽ bỏ mặc anh một mình. Nhưng đối với Cloud, chỉ cần Leslie giữ đúng lời hứa, anh sẽ không ngần ngại giúp anh chàng si tình này hoàn thành nguyện vọng. Có lẽ Cloud ngày càng trở nên giống anh ba. Ngoài mặt tuy anh lạnh lùng, nhưng bên trong lại vô cùng tốt bụng. Cuối cùng, Leslie một mình tiến vào đối mặt Corneo, trong khi nhóm Avalanche đứng chờ và nghe lén ở ngoài cửa. Gã Corneo này quả thật quá cáo già để rơi vào trò lừa bịp trẻ con của Leslie. Lão ta lật ngược tình thế, rồi đắc ý khai ra hết mọi thứ về Shinra và khu vực số 7. Thực ra, lão cũng đang nằm trong sổ đen truy xét của Shinra, bởi vì lão đã tiết lộ bí mật về kế hoạch hủy diệt khu chuột số 7. Shinra đã mong chờ được thưởng thức một cuộc thảm sát tàn khốc. Nhưng khi ba con chuột cống do Corneo để sổng thoát ra ngoài làm bại lộ kế hoạch, bọn dân đen đã kịp thời sơ tán đến khu vực an toàn. Điều này khiến cho Shinra vô cùng thất vọng. Chưa hết, vốn dĩ Shinra dám bất chấp thiệt hại để diệt trừ Avalanche, bởi vì chúng nó lên kế hoạch từ bỏ Midgar và chuyển đến vùng đất hứa. Ban đầu, Don Corneo vốn nằm trong danh sách cư dân danh dự được mời tới đó, nhưng giờ thì hắn đã bị cắt hộ khẩu. Và tệ hơn nữa, hắn đang phải trốn chui trốn nhủi như một con chuột. Như mọi khi,
Don Corneo cao ngạo khai hết mọi thứ cho Leslie nghe, bởi vì hắn nghĩ rằng hắn đã thắng và người chết sẽ không thể tiết lộ bí mật. Nhưng hắn đâu ngờ rằng đội Avalanche đã sẵn sàng úp sọt hắn bất cứ lúc nào. Dù gặp lại bé May xinh đẹp, Don Corneo vẫn không sợ họa mi bị thiến, bởi vì dưới này chính là sân chơi của con thú cưng áp xù của hắn ta. Leslie bị một cú knock out khi đứng ra bảo vệ Tifa, khiến cho Corneo có cơ hội bỏ trốn. Cloud và Tifa buộc phải đối đầu với con quái thú này thêm lần nữa. Finish this! Ah! Pour it on! Sau khi giải quyết xong con thú cưng của Corneo, Cloud, Tifa và anh ba lập tức đuổi theo. Nhưng lão ta đã chạy mất, chỉ còn Leslie đang bất tỉnh. Dù vậy, anh ta vẫn không từ bỏ quyết tâm trả thù của mình. Từ ngày cô gái anh yêu nhất chết đi, mỗi ngày anh ta chỉ sống vì mục đích này. Tuy nhiên, Tifa đã thuyết phục được anh chàng Leslie đang chìm trong sự thù hận đi tìm một người khác quý giá với anh hơn. Đó chính là vị hôn thê của anh. Bởi vì mặt dây chuyền kỷ vật của anh được điêu khắc hình hoa lá kèn, biểu tượng của sự trùng phùng. Chắc chắn cô ấy muốn ám chỉ rằng cả hai rồi sẽ gặp lại nhau. Chỉ là Leslie không nhận ra mà thôi. Anh cảm kích Tifa vì đã giúp mình thức tỉnh. Dĩ nhiên, anh không quên lời hứa của mình với đội Avalanche. Anh đưa cho họ những khẩu súng móc dây loại xịn. Với nó, đội Avalanche có thể dễ dàng bay như Batman và bầy họa mi lên khu vực phía trên. Vậy là cả nhóm và Leslie từ biệt nhau để đi tìm người quan trọng đối với họ. Leslie đi tìm vị hôn thê của mình, còn Cloud cần phải giải cứu Eric. Sau khi lên được tầng trên, dù nhìn ngang hay nhìn dọc, khắp nơi đều có mặt lính của Shinra. Cloud thuyết phục anh ba đang hăng máu rằng đây là nhiệm vụ giải cứu. Vì thế, họ cần phải cẩn trọng và hạn chế giao tranh hết mức có thể. Tuy nhiên, anh ba nhìn thấy tụi lính Shinra tự như mèo nhìn thấy chuột. Vả lại, thể hình của anh không phù hợp nhập vai điệp viên cho lắm. Vì thế, cả nhóm vẫn bị cuốn vào những cuộc đụng độ nhỏ lẻ. Họ cố gắng kết thúc các trận đấu nhanh hết sức có thể trước khi tụi cánh vệ kịp thời gọi viện binh. Vừa đánh vừa chạy, họ mới biết rằng lúc này đang là hoàng hôn. Tifa nếu bước chân vội vã của Cloud để cùng anh ngắm nhìn khung cảnh tuyệt đẹp này. Và rồi, cô chỉ biết thở dài trước bức tranh tráng lệ nhưng cũng đượm buồn của thiên nhiên. Hoàng hôn là báo hiệu cho sự kết thúc, cũng là kết thúc cho khoảng thời gian tươi đẹp cô từng có tại thành phố này. Cô biết mình phải chấp nhận hiện thực, nhưng trái tim cô vẫn rất đau. Barret an ủi Tifa rằng mọi người sẽ cùng nhau xây dựng một quán bar mới, cùng nhau có những kỷ niệm mới. Bởi vì ngày hôm nay chắc chắn không phải là kết thúc. Có thêm niềm tin để chiến đấu, cả đội tiếp tục đi lên phía trên. Khi đường đi ngày càng rộng mở, cũng đồng nghĩa rằng họ càng dễ bị phát hiện. Lần này, họ phải đối mặt với con robot trinh thám Valkyrie. Sau khi bị hạ gục, Valkyrie thể hiện tinh thần chết chậm của Shinra. Nó ngay lập tức tự hủy để lôi cả nhóm theo cùng. Tifa! Barret! Sau màn đua dây ngoạn mục, cuối cùng họ cũng lên được đỉnh của khu vực số 7. Đội Avalanche đã sắp tiến vào trung tâm của kẻ thù. Anh ba vẫn giữ phong thái Rambo, muốn có một pha tông cửa chính hoành tráng như phim Hollywood. Nhưng đó là kế hoạch dành cho mấy đứa chán sống. Nó giống như việc thử xem bả chó hay thuốc chuột cái nào chết nhanh hơn. Vì thế, Cloud khá quan ngại đến nỗi phải nghi vấn chỉ số IQ của anh ba. Sau cùng,
họ vẫn giữ nguyên phương án lén lút. Cho nên, họ lần theo những chiếc xe tải để xâm nhập bằng đường rìa. Sau khi vào được bên trong đại sảnh, Tifa chợt nảy ra ý tưởng sử dụng máy tính trên quầy tiếp tân để lấy thêm thông tin về tòa nhà này. Nhưng hệ thống phòng vệ bỗng nhiên ngừng hoạt động trước khi Tifa kịp tắt nó. Cứ như một ai đó đang âm thầm giúp đỡ họ vậy. Vả lại, dựa theo lịch sử những lần xâm nhập vào cơ sở của Shinra trước đây, việc đội Avalanche đang bị theo dõi là rất cao. Nhưng trước mắt, Barret xem việc này là một lợi thế. Tifa phát hiện ra phòng thí nghiệm của giáo sư Hojo nằm ở tầng 65, nhưng thang máy chỉ lên được tầng 59. Để có thể lên các tầng cao hơn, họ phải được cấp quyền tại quầy tiếp tân ở trên đó. Tuy nhiên, để đảm bảo cả nhóm sẽ không bị phát hiện, Cloud quyết định rằng họ sẽ phải leo thang bộ 59 tầng lầu. Một quyết định khiến Barret nghe xong mém tiểu ra máu. Không có thể lực dồi dào của một võ sĩ như Tifa, cũng không có sức bền dẻo dai của một soldier như Cloud. Đối với Barret, đây thực sự là địa ngục trần gian. Tuy nhiên, đến cả Tifa còn cảm thấy đuối sức khi vừa đến tầng 30, thì việc anh ba béo lên được tầng 59 đúng là một kỳ tích. Dĩ nhiên, đó là cả một hành trình đầy đau đớn và nước mắt của anh ba. Có lúc, anh mê sảng thấy mình gặp hàng Nga, và có những khi, anh còn tưởng mình sắp đột quỵ. Another day, another struggle. Climbing stairs, so much trouble. Tại tầng 59, họ check-in tại quầy tiếp tân tự động và được cấp quyền tham quan tầng 60, 61, 62 và 63. Đây là chương trình dành cho khách tham quan, cho nên họ chỉ có thể đi lên từng tầng 1. Vì thế, Barret cảm thấy chuyện này khá phiền phức, nhưng họ không còn đường nào khác ngoài tiến lên. Đầu tiên, họ tiến vào viện bảo tàng tưởng nhớ chủ tịch Shinra. Kế đến, họ nhìn thấy mô hình mô phỏng toàn thể Midgar dưới tỷ lệ 1/10.000. Rồi cuối cùng, họ được xem một bài thuyết trình 7D về lịch sử của hành tinh dưới góc nhìn của Shinra. In the distant past, our planet was home to a people we call the Ancients. Many millennia before we discovered Mako, these precursors were already pioneering its use. Somehow they learned of the great reservoir of energy pulsing beneath their feet. And once they had, the Ancients developed the means to harness this bountiful energy and bend it to their will. The fruits of their labors have survived to this very day in the form of certain kinds of materia. Their scripture, too, has endured. We who are born of the planet, with her we speak, her flesh we shape. Unto her promised land shall we one day return. By her loving grace and providence, may we take our place in paradise. Alas, the ancients themselves are long gone. 2,000 years ago, a meteor brought an end to their civilization. But before their fiery end, did the ancients find their promised land? Even now, we have only to wonder. Times have changed, and the Shinra Electric Power Company is committed to changing and evolving with them. Like the ancients, we've harnessed the power of Mako. Are they out there watching us, waiting for us to join them in some blessed corner of the world? A green and verdant land where boundless Mako energy will provide for our every need. Shinra is working for you to fulfill the hope of the ancients and lead us to that promised land. We shall not rest until our dream is realized. That it?
Nhưng sau đó, có vẻ như Sephiroth đã tác động vào máy chủ, khiến cho Cloud, Tifa và Barret thấy được khung cảnh tận thế của hành tinh. Tifa và Barret nhanh chóng bị ăn đòn bất tỉnh. Chỉ còn mình Cloud biết được rằng kẻ đã triệu hồi quả thiên thạch đó chính là Sephiroth. Sephiroth. Quay về thực tại, Barret và Tifa tỏ ra khá lo ngại vì họ cảm nhận rằng đây không đơn thuần là một bộ phim kỹ xảo. Tuy nhiên, Cloud không đề cập đến Sephiroth lúc này. Ưu tiên hàng đầu của anh là giải cứu Aerith. Kết thúc chuyến tham quan, tòa Avalanche được tiếp đón bởi lão Hurt. Lão ta biết rõ danh tính của họ và ngài thị trưởng Domino cử lão đến dẫn đường. Bên trong một thư viện khổng lồ chứa hàng triệu cuốn sách chính là văn phòng bí mật của ngài thị trưởng. Tiến vào bên trong, nhóm Avalanche ngỡ ngàng khi biết rằng ngài Domino chính là gián điệp của tổ chức Avalanche. Nhờ có ngài hỗ trợ dọn đường, cả nhóm mới có thể thuận lợi đột nhập lên tới đây. Còn lý do vì sao ông ta đồng ý hỗ trợ Avalanche chỉ đơn giản là vì Shinra không coi ông ra gì. Đường đường là thị trưởng của thành phố vĩ đại nhất lịch sử loài người, vậy mà ông chỉ được giao cho cái văn phòng chật hẹp tối tăm bên trong cục sách. Thậm chí ông còn không được tham dự các cuộc họp quan trọng. Vì thế ông ta quyết tâm phải trả đũa Shinra. Nhưng quyền lực của ông có hạn, ông chỉ có thể giúp cả nhóm đến đây mà thôi. Ở tầng trên, họ cần phải tìm một gián điệp khác. Gã này sẽ hô hào thị trưởng là số dách khi họ nhắc đến ông ta. Cùng lúc này, tại phòng thí nghiệm của giáo sư Hojo, lão đang dùng đủ mọi cách để buộc Aerith khai ra vị trí vùng đất hứa. Khi thấy cô gái cứng đầu không hợp tác, lão ta liền ra đòn tâm lý. Hojo so sánh Aerith với người mẹ quá cố của cô. Hắn nói rằng Aerith có thể gặp lại mẹ nếu cô muốn, bởi vì xác của bà ta đã được Shinra thu hồi sau khi bà chết. Tất cả tế bào của bà ta đang được lưu trữ trong hệ thống, từ tóc cho đến tủy. Dù rất đau đớn khi nghe Hojo nói về mẹ mình như một vật thí nghiệm chứ không phải một con người. Aerith cố điều chỉnh nhịp thở để giữ bình tĩnh. Cũng may, buổi tra tấn này bị gián đoạn khi tiếng chuông báo từ chủ tịch Shinra vang lên. Aerith thở vào nhẹ nhõm khi Hojo rời khỏi phòng. Trong lúc Hojo và các quan chức lớn của Shinra tập hợp lại để dự một cuộc họp tại phòng hội nghị, nhóm Avalanche đã tìm được anh bạn gián điệp và lấy được thẻ khóa để lên tầng cao hơn. Anh ta còn nói rằng phòng hội nghị có đường ống thông hơi nối liền với nhà vệ sinh nam cùng tầng. Từ đó, họ có thể nghe lén âm mưu kế tiếp của Shinra. Nhưng đây là nhà vệ sinh nam, cho nên Tifa có hơi ngần ngại khi bước vào. Cô không muốn ở lại đây quá lâu, cho nên đề nghị đi chung với Cloud để thăm thính. Còn anh ba thì ở lại canh gác. Từ trên cao nhìn xuống, họ thấy được chủ tịch Shinra. Nếu đây là Assassin's Creed, chắc tôi nhảy xuống cưới cổ lão cho rồi. Ý định của lão chủ tịch là muốn moi ra vị trí của vùng đất hứa từ Aerith để có thể tiếp tục kế hoạch xây dựng New Midgard bị đình trệ. Vì thế, lão cho phép Hojo làm bất cứ điều gì hắn muốn để bắt Aerith hợp tác với Shinra, miễn là hắn không phạm sai lầm như lần trước đối với Aphona. Lão Hojo tự hào nói rằng mình đã tính trước chuyện này. Vì thế, lão dự định duy trì nội giống Engine thông qua việc ép buộc giao phối, và đối tượng thí nghiệm của màn giao phối này dĩ nhiên sẽ là Aerith, cùng với một trong các mẫu thí nghiệm Soldier loại S và G, với S là viết tắt của Sephiroth. Những thí nghiệm Soldier được cấy gen của người anh hùng mất tích Sephiroth trực tiếp vào bào thai, còn G là viết tắt của Gillian. Những thí nghiệm Soldier được cấy gen của Engine. Ngay đến đây, Cloud và Tifa liền rút lui, bởi vì họ biết rằng Aerith đang ở trong một tình huống vô cùng nguy hiểm. Sau đó, họ lén lút đi theo Hojo và lén vào bên trong phòng thí nghiệm của hắn. Barret định dùng vũ lực để uy hiếp Hojo trả lại tự do cho Aerith, nhưng họ quên rằng đây là sân nhà của hắn ta. Thay vì sợ hãi, lão Hojo biến thái còn tỏ ra thích thú khi nghĩ đến cảnh hắn đem xác của 3 người đến trước mặt Aerith. Cú sốc tinh thần này sẽ mang lại hiệu quả trong việc uy hiếp con bé cứng đầu.
Hojo thả các mẫu thí nghiệm ra, trong đó có H5N1, nhầm, H0512. Still here. To the limit and beyond. Sau khi hạ gục đám quái thú dị nhân, nhóm Avalanche đối mặt Hojo và đám cận vệ của hắn. Đấu kiếm không lại thì chuyển qua đấu võ mồm. Hojo vốn chỉ định câu giờ để viện binh đến, nhưng lão vô tình để đúng chỗ ngứa của Cloud. Vốn dĩ Hojo là người chịu trách nhiệm chính dự án Soldier. Tuy nhiên, sau khi quan sát kỹ càng, lão chắc chắn rằng Cloud không phải là Soldier. Việc này khiến cho cả đội cực sốc, đặc biệt là lãnh lùng bối. Nhưng trước khi lão ta kịp phun ra thêm bất cứ thông tin gì, những bóng ma bí ẩn lại xuất hiện và lôi Hojo ra ngoài như cái anh da đen bưng quan tài. Barret liền giải thoát cho Aerith. Đồng thời, anh vô tình giải thoát cho một chú chó ở tầng bên dưới. Chú chó này cũng là một trong những vật thí nghiệm đáng thương, từng trải qua vô số thí nghiệm vô nhân đạo. Vì thế, khi vừa được sống chuồng, chú lao đi tính sổ lão Hojo ngay lập tức. Tuy nhiên, chú đã chậm một bước. Nhìn thấy thái độ hung hăng đầy thù hận, không một ai dám tiếp cận chú chó này ngoại trừ Aerith. Cô chứng ngạc nó, và ngạc nhiên thấy chú chó bắt đầu nói chuyện. Dù biết nói, nó chẳng có hứng thú nói gì thêm về bản thân mình. Tính tình của nó khá lạnh lùng và cục súc như Cloud trước kia. Mọi người biết nó tên là Red 13, nhưng đó là tên Hojo gọi nó, chứ tên thật thì vẫn là ẩn số. Tuy nhiên, Hojo cũng là kẻ thù chung trước mắt. Chú 13 đồng ý gia nhập đội để có thể trả thù lão ta. Nhưng ở gần đây có một thứ gì đó vô cùng quen thuộc, và nó khiến cho Cloud bị dày vò đau đớn. Anh bước từng bước nặng nề đến gần thang máy lão Hojo sử dụng để trốn thoát. Khi anh chạm vào thành của thang máy, một hình ảnh kinh hoàng bỗng hiện lên. Đó là một người phụ nữ kỳ lạ, và trên chiếc mũ sắt có khắc chữ Genova. Với hơi thở yếu ớt của mình, Cloud thốt lên chữ mẹ, rồi anh gục xuống sàn. Mọi người lập tức mang anh về nghỉ ngơi bên trong căn phòng tuổi thơ của Aerith. Tưởng đâu đây chỉ là một cuộc giải cứu bình thường, nhưng càng lúc càng xuất hiện nhiều câu hỏi bí ẩn. Chẳng phải mẹ của Cloud tên là Claudia sao? Tại sao anh ta không phải là một soldier? Và người phụ nữ tên Genova là ai? Đừng quên đón xem tập sau để tìm lời giải đáp nhé. Hẹn gặp lại anh em trong video sau.